là anh em khi ra quán nước ngồi với gái, hiểu chưa? Đấy, trong một bàn tròn này có mấy cái thằng đực nó cũng gọi là tình địch của anh em, hiểu chưa? Anh em nói với gái xong cái là gì? Anh em thấy được rằng này, cuộc đời nó buồn cười lắm anh em, rồi cả một cái đám chẳng ai nói được cả, có mỗi một thằng nói được thôi, đó chính là anh. Thế nha anh em nhé. Đây rồi. Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Linh Hải TV. Và hôm vừa rồi là mình có đi thực tế anh em ạ. Chuyến đi thực tế của mình là ở những cái nơi mà người ta trồng lúa anh em nhé. Đấy, bí mật ngày hôm nay là liên quan đến cây lúa anh em ạ. Nhiều anh em ở trên thời đại ngày nay, những anh em trưởng thành tầm khoảng 18 tuổi thì năm nay chắc là khoảng 2k mấy chẳng hạn nhỉ, 2k mấy nhỉ, hơn 2k một chút, thì anh em đôi khi anh em nghĩ rằng là gì, chắc là gạo nó ở trên cây nó mọc ra. Anh em nhỉ, đôi khi mình suy nghĩ như vậy anh em ạ. Và nhiều anh em sướng quá, anh em suốt ngày chỉ ngủ dậy này, ăn uống này, vệ sinh cá nhân này, sau đó đến trường xong lại quay về, ngày hôm sau lại làm một cái vòng lặp như vậy. Cho nên là anh em chưa ra ngoài, đâu có bố mẹ bảo vệ bao bọc nhiều quá. Đấy, thứ hai là cái môi trường xung quanh của anh em hầu hết là sống ở thủ đô hay là những thành phố lớn, thì nơi đấy không có cái gì có hệ thống sản xuất, anh em nhớ, hệ thống sản xuất ra nguyên liệu, ví dụ như gạo này, thịt này, các loại rau củ quả này, nên là anh em chưa có kinh nghiệm thôi. Người ta nói là gì là không biết thì không có tội anh em ạ. Đấy, nên là video này là dành cho anh em. Đấy, thật sự là dành cho anh em. Mình đã hy sinh thời gian, tuổi trẻ và tuổi thanh xuân để giúp cho anh em có một cái nhìn gọi là toàn diện nhất về cuộc sống anh em nhé. Đấy là lợi ích của anh em khi xem kênh của Linh Hải TV anh em ạ. Và ngày hôm nay thì kiến thức mình mang đến cho anh em là kiến thức về nông nghiệp, cụ thể là về cây lúa anh em nhé. Bây giờ thì không chờ đợi lâu nữa. Đấy, mình và các bạn đấy, chúng ta hãy cùng xem chuyến hành trình đi thực nghiệm của mình như nào nhé anh em nhé. Ten. Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Linh Hải TV. Và ngày hôm nay rất vui khi được gặp lại các bạn ở trên màn ảnh nhỏ trên kênh của Linh Hải TV. Và cảm ơn rất nhiều những bạn đã yêu quý Linh, theo dõi Linh trong thời gian vừa qua. Ngày hôm nay và chính ngày hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn thêm một giá trị nhỏ nữa thôi, nhưng mà nhỏ đối với lại các bạn nhưng mà vô cùng quan trọng đối với Linh, vì mình mới ngộ ra được các bạn ạ. Ngày hôm nay thì mình chia sẻ lại cho các bạn, những bạn nào mà tầm khoảng 9x, 95 sinh năm 90, 8 2000 đổ đi là nhiều bạn không biết đâu, nhiều bạn không biết cái này đâu. Nhưng mà qua video này là các bạn bổ sung được kiến thức đấy. Qua đấy là các bạn có thể đi tán gái được nhá anh em nhé. Đi tán gái là anh em. Đấy, sau khi mà anh em nói xong nhá, gái nó bảo ui công nhận nhá, anh đúng là cao siêu, đúng là hiểu biết, đúng là người mang tầm vũ trụ. Đây, và không chờ đợi lâu nữa, mình với các bạn sẽ cùng đi xem kiến thức ngày hôm nay là gì nhá. A few moments later. Đây, và hiện tại là mình đang đứng ở cánh đồng nơi quê hương nhà mình đây các bạn ạ. Các bạn thấy một cánh đồng ruộng thẳng cánh cỏ bay không? Nó chỉ có một điều hạn chế là có những cái bờ thôi. Nhà nào thì để riêng nhà đấy có những cái bờ. Nhà mình cấy kiểu mình, nhà người ta thì cấy kiểu nhà người ta. Đấy, khi nào mà hết không cấy được nữa thì sẽ có một đơn vị nào đó thuê toàn bộ cánh đồng này chẳng hạn, thì là bờ sẽ xóa đi hết và người ta sẽ sử dụng máy móc nhá. Đấy các bạn ạ. Đấy, người ta sẽ sử dụng máy móc, thậm chí là nhiều nhà người ta còn dùng máy bay người ta phun thuốc sâu nữa các bạn ạ. Khi mà nó quá là rộng không thể nào mà chạy hết. Đây, và ngày hôm nay thì cái kiến thức mình nói nó không mang tầm vũ trụ như vậy các bạn ạ.
Đấy, các bạn nhìn thấy bên này, đây các bạn nhìn thấy bên này là đã gieo mạ rồi, đã gì nhỉ, đã gieo mạ rồi các bạn nhé, đã cấy rồi nhá, đã cấy nhá, cấy mạ rồi nhá. Còn cái phía bên này là chưa cấy đúng không? Đấy, thì nó khác nhau ở chỗ nào? Chắc chắn là các bạn sẽ nghĩ rằng là một bên thì đã cấy mạ, đã cắm mạ xong rồi, còn bên kia là chưa cấy đúng không? Nhưng các bạn biết là làm sao để có thể cấy mạ này không? Đấy, yêu cầu quan trọng đầu tiên là để cho ruộng nó phẳng nhé các bạn nhé. Đấy, ruộng nó phải phẳng các bạn ạ. Ruộng nó phải phẳng thì cây lúa nó mới độ cao, nó mới đồng đều nhau. Đấy, khi mà sau này mà mình có thu hoạch chẳng hạn thì mình sẽ thao tác nó được dễ hơn. Ngày xưa là dùng liềm gặt, đấy, nên là mình sẽ đi nó bằng phẳng thì nó sẽ dễ dàng hơn là so với lại lồi lõm đúng không anh em? Đấy, còn nếu mà dùng máy gặt chẳng hạn thì nó cũng thế thôi anh em ạ. Xe đi trên đường bằng bao giờ cũng dễ hơn là đi trên đường đồi núi nhé anh em nhỉ. Đấy, nhiều anh em thì cứ hỏi là tại sao đấy, tại sao lại nhảy. Thì mục đích của việc này là gì? Trong dân gian ngày xưa thì người ta nói là đây là bừa anh em nhé. Để mà cho cái ruộng phẳng này là người ta phải bừa. Bừa tức là như nào? Chắc chắn là nhiều anh em đang nghe là bừa rồi nhưng mà không hiểu đúng không anh em? Đấy, mình chỉ nghe cày cấy thôi chứ chưa nghe đến bừa. Bừa, mục đích của nó chỉ là gì? Để làm cho cái ruộng nó phẳng. Đấy, mục đích của nó là làm cho ruộng phẳng, anh em hiểu không? Ruộng phẳng này để mình có thể cấy để nó đẹp hơn, nó hiệu quả hơn và năng suất hơn. Thì đầu tiên là người ta sẽ phải, cái ruộng người ta cày lên nhá, người ta cày lên thì người ta sẽ nó sẽ mấp mô đúng không anh em? Sau đó mà đất khô thì người ta sẽ tháo nước vào. Khi mà tháo nước vào nó sẽ bỏ ra như xốp đấy anh em ạ, nó tơi ra. Khi mà cầu khô gặp nước thì nó sẽ tơi ra, và người ta dùng cái kiểu giống như kiểu cái mặt phẳng này, người ta bự đấy, người ta chạy như này thì đất nó sẽ phẳng ra như này. Đấy, phẳng như anh em đây, anh em nhìn không, phẳng ra, quá là phẳng, tương đối thôi chứ không phải là phẳng hoàn toàn như giống những cái mặt bàn của anh em hay là mặt của những cái cô gái mà anh em tán ở trên mạng anh em nhé. Đấy, mục đích của việc bừa là làm phẳng mặt ruộng để sau đó các bác nông dân, những người nông dân có thể cấy lúa như này anh em ạ. Đấy, cấy lúa. Video ngày hôm nay thì là mục đích của mình là mình giới thiệu cho anh em mục đích như vậy. Đấy là bừa anh em nhé, bừa cho ruộng phẳng. Sau đó tháo nước vào bừa ruộng phẳng này, vẫn còn nước thì họ sẽ đi cấy. Cấy thì cách nhau đâu đó tầm khoảng hơn gang một tí. Cấy như này thì chỗ ra chỗ vào nó gọi là cấy tay, mà cấy tay thì nó không được đều, không được thẳng tắp. Đấy, nhưng mà mình với những cánh đồng ruộng mà nó diện tích nó nhỏ này, năng suất nó thấp, tầm khoảng gần 1 tấn thôi chẳng hạn, hay là chỉ được mấy tạ thôi, thì nếu mà cấy máy thì tốn tiền lắm các bạn ạ, nên là kinh tế không cao, nên là họ chọn họ cấy tay. Cấy tay thì nó không được đều, đấy các bạn nhìn không, nó không được thẳng tắp mà nó sẽ có cái thò ra cái thụt vào, nhưng mà chấp nhận thôi, bởi vì tính kinh tế mà các bạn. Tính kinh tế nên là họ chỉ cấy tay rồi thôi. Đấy, video của mình ngày hôm nay đơn giản như vậy thôi, là giới thiệu đây anh em là bừa nó là cái gì. Đấy, bừa nó là cái gì, ngay sau lúc này anh em ra quán cà phê là anh em có thể chém gió được rồi. Bừa nó là cái gì mình giải thích cặn kẽ ngay. Đấy là lợi ích của những anh em theo dõi video của mình ngày hôm nay anh em nhé. Đấy, quá là tuyệt vời. Ok, như vậy là anh em vừa mới xem xong video đi về nơi gọi là nơi sản xuất ra lương thực, sản xuất ra lúa gạo, và anh em đã biết được một công đoạn trong cả một quá trình sản xuất ra được hạt gạo chúng ta ăn mỗi bữa hàng ngày rồi đấy. Và qua video này là anh em thấy được lợi ích là gì? Là anh em khi ra quán nước ngồi với gái, hiểu chưa? Đấy, trên một bàn tròn này có mấy cái thằng đực nó cũng gọi là tình địch của anh em, hiểu chưa? Anh em nói với gái xong cái là gì? Anh em thấy được rằng gì? Cuộc đời nó buồn cười lắm anh em rồi. Cả một cái đám chẳng ai nói được cả, có mỗi một thằng nói được thôi, đó chính là anh. Thế nha anh em nhé. Và sau khi mà anh em giải thích xong rồi chưa, đấy là gái nó mồm nó đớp giống như cá chép ấy, mắt nó chớp. Mẹ nó ngưỡng mộ anh quá mẹ, anh thật là hiểu biết, anh thật là pro. Giờ em mới biết anh là một người kiến thức sâu rộng.
Và mấy cái thằng tình địch kia không có cửa gì với anh em cả, vì chúng nó là gà công nghiệp. Đấy, nếu như chúng nó xem video này của Linh thì chúng nó lại biến thành gà đồi ngay đấy. Cho nên là anh em hãy nhanh tay đăng ký kênh anh em nhé, nhanh tay đăng ký kênh. Đấy, nhấn chuông để nhận được những video mới nhất từ kênh Linh Hải TV. Và đừng quên, thấy video hay thì hãy like, hãy thích và hãy chia sẻ để lan tỏa video này đến cộng đồng, để cho mọi người đều có kiến thức và cả một dân tộc Việt Nam đều tiến lên. Đấy là mục đích của kênh của Linh Hải TV. Bây giờ thì video của mình đã khá là dài và anh em chắc là mệt lắm rồi. Bây giờ mời anh em đi nghỉ ngơi. Hẹn gặp lại anh em ở trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.